Mặt trời châu Phi, một quả cầu vàng rực rỡ, từ từ leo lên bầu trời rộng lớn, trong xanh. Nó chiếu ánh sáng ban mai khắp những đồng bằng bất tận của Serengeti. Phía dưới, một biến cố, khô cháy đến độ ngả màu giấy cũ vì mùa khô, trải dài đến tận chân trời. Những cây kèo rải rác đứng như những người lính gác cô đơn. Đạch khô nứt nẻ dưới ánh nắng mặt trời gay gắt, và những dấu vết cuối cùng của màu xanh đã biến mất từ lâu. Một tiếng ngân nga sâu thẳm, nguyên thủy bắt đầu cựa quậy. Một rung động được cảm nhận nhiều hơn là nghe thấy. Một con linh dương đầu bò đơn độc ngang cái đầu xù xì của nó lên, đôi mắt đen quét ngang chân trời. Nó phát ra một tiếng kêu trầm, buồn bã. Một âm thanh nữa là tiếng càu nhàu, nữa là tiếng bò. Và thế là nó bắt đầu. Thời gian chờ đợi đã kết thúc. Thời gian cho cuộc hành trình đã đến. Từ khắp mọi ngóc ngách của những đồng bằng phía Nam, chúng kéo đến. Những con linh dương đầu bò, những chú hề của Thảo Nguyên bắt đầu hợp lại. Những gì từng là những nhóm gia đình rải rác giờ đây hợp nhất thành một thực thể khổng lồ, duy nhất. Động lực của chúng đơn giản và sâu sắc. Cố ở đây đã hết, bị ăn trụi đến tận gốc. Các hồ nước đã cố lại thành những vũng bùn, rồi thành đạc nứt nẻ. Chúng đang theo đuổi sự sống, theo mùi của những cơn bão xa xăm và lời hứa của những đồng cỏ xanh tươi nằm ở phía bắc. Những con bê mồi sinh vài tháng trước bám sát bên mẹ. Đôi chân khăn khiu, đôi mắt to tròn, ngây thơ đã bắt đầu học những bài học khó khăn của con đường. Cùng với linh dương đầu bò là những người bạn đồng hành của chúng trong cuộc di cư vĩ đại này. Cuộc hành trình về phía bắc không ngừng nghỉ, nhưng có một chướng ngại vật nổi bật hơn tất cả, đó là sông Mara. Đang đến bờ sông, một dòng nước màu nâu đúc cuồn cuộn, dâng cao vì những cơn mưa gần đây. Nước chảy xiết và sâu, bề mặt của nó che giấu những mối nguy hiểm ẩn nấp bên dưới. Và con sông còn chứa đựng một nỗi kinh hoàng khác, cổ xưa hơn. Ẩn nấp ngay dưới bề mặt là những con cá sầu sông Nile. Đây là những con khổng lồ, một số lớn nhất ở châu Phi. Chúng đã chờ đợi khoảnh khắc này cả năm. Cuối cùng, một con linh dương đầu bò bị thúc đẩy bởi sự tuyệt vọng hoặc một sự dũng cảm bất ngờ. Nhảy xuống, nó lao mình vào dòng nước cuồn cuộn. Với hành động dũng cảm đó, lời nguyện bị phá vỡ. Đột nhiên, một dòng thác cơ thể theo sau. Dòng sông là một chướng ngại vật dữ dội và chết chóc, nhưng những mối nguy hiểm không kết thúc ở bờ sông. Sư tử, những kẻ săn mối hàng đầu của Thảo Nguyên cõi cuộc di cư không phải là một cảnh tượng, mà là một bữa tiệc di động. Một đàn sư từ cái nam thấp trong cổ cao, bậc thầy phục kích, phối hợp thầm lặng, chết chóc. Chúng theo dõi đàn, cho một dấu hiệu yếu, một con bê non đi lạc khỏi mẹ. Cuộc rượt đuổi, tốc độ và sức mạnh ngoạn mục. Sư tử lao ra, sự hoảng loạn bùng nổ trong đàn. Sư tử tập trung, ánh mắt khóa mục tiêu. Thời tiết cũng trở thành kẻ thù. Khí hậu châu Phi là thái cực. Trận mưa lớn bất ngờ biến động bằng thành vung lạy. Bê mắc kẹt, bị tách khỏi mẹ trong hỗn loạn. Mặt trời thiêu đốt, cạn kiệt năng lượng, mất nước. Mỗi ngày là một cuộc chiến chống lại cơn khát đói kiệt sức. Trước những mối nguy hiểm to lớn và liên tục như vậy, làm thế nào mà một con linh dương đầu bò đơn độc có thể sống sót? Câu trả lời không phải ở sức mạnh cá thể, mà ở sức mạnh tập thể. Có một an toàn phi thường trong số lượng. Một con là mục tiêu, 1 triệu là cơn lốc hỗn loạn. Sự đoàn kết không chỉ là rào cản vật lý, đó là một ý thức chung, một mạng lưới giao tiếp như dòng điện. Vậy tại, thay đổi tư thế, tiếng rên rỉ trầm. Tín hiệu lan truyền trong phần dây khiến hàng trăm rồi hàng ngàn con cảnh giác. Đàn bảo vệ thành viên dễ bị tổn thương. Bê non là tương lai và mẹ bảo vệ chúng. Chạy cùng con bê trong cuộc giẫm đạp, hướng dẫn và che chắn chúng. Cuộc hành trình cướp đi nhiều sinh mạng nhưng đàn vẫn tồn tại. Sức mạnh không ở sung hay tốc độ mà ở cam kết với nhóm. Mặc dù đàn hoạt động như một tập thể, nhưng cuộc hành trình không phải là không có những khoảnh khắc lãnh đạo cá nhân. Con vật dẫn đầu này có lẽ được thúc đẩy bởi một niềm tin nội tâm không thể lấy chuyện. Sẽ là con đầu tiên nhảy xuống. Lòng dũng cảm của nó đóng vai trò là chất xúc tác, truyền cảm hứng cho hàng ngàn con phía sau nó đi theo. Sau nhiều tháng di chuyển không ngừng nghỉ và vô số thử thách, những đàn cuối cùng cũng đến những đồng cỏ xanh tươi của Masai Mara. Đối với linh dương đầu bò, đây là thiên đường. Đó là phần thưởng cho sức chịu đựng đáng kinh ngạc của chúng. Ở đây chúng sẽ nghỉ ngơi, gặm cỏ và lấy lại sức. Những con bê sẽ lớn hơn và vòng đời sẽ tiếp tục.
Cuộc di cư không chỉ là một cuộc hành trình đối với linh dương đầu bò, đó là huyết mạch của toàn bộ hệ sinh thái Serengeti Mara. Và chẳng bao lâu nữa, các mùa sẽ lại thay đổi. Tiếng gọi cổ xưa sẽ lại khuấy động trong đàn. Cuộc hành trình vòng tròn vĩ đại sẽ bắt đầu lại. Đó là bản giao hưởng tuyệt vời, gầm thét và hoàn toàn truyền cảm hứng của sự sống sót.